Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi trở về Thiên Lam Tông, Từ Dương vô cùng hài lòng với đám đệ tử của mình. Vốn dĩ, hắn chưa muốn động tay với Thiên Kiếm Thánh Địa, nhưng không ngờ bọn chúng lại phái người đến gây sự trước. Bởi vậy, Từ Dương đã lập tức tập hợp nhân thủ trong Thiên Lam Tông tiến về Bắc Hoang, quyết tâm lấy lại cả vốn lẫn lãi. Lúc này, Linh Giao cũng đã tỉnh lại, dưới sự chỉ đường của nàng, mấy sư đồ ngồi trên linh thuyền tiến thẳng đến Thiên Kiếm Thánh Địa. Ngay khi tiếp cận địa phận của Thánh Môn, Linh Giao bỗng thấy thân thể có chút kỳ quái. Mặc dù hiện tại nàng vẫn đứng cùng Bạch Liên Tuyết, nhưng không hiểu sao cảnh vật xung quanh bất ngờ thay đổi. Giờ đây, giữa không gian bao la rộng lớn, chỉ còn lại mình nàng. Linh Giao tự hồ ở trong không gian này, mọi hành động của nàng đều bị nhìn thấu. Không cần suy nghĩ, nàng cũng biết được tất cả là do mấy lão quỷ của Thiên Kiếm gây ra. Hiện giờ, nàng đã hoàn toàn đứng ở mặt đối lập với Thiên Kiếm Thánh Địa. Giờ khắc này, nàng chỉ cảm thấy truyền thừa nhất mạch thật đáng ghê tởm. Lấy lại tất cả mọi thứ thuộc về mình, đi theo Từ Dương và Bạch Sư Tỷ rời khỏi nơi này đã là chấp niệm duy nhất trong lòng Linh Giao. Chứng kiến nàng quyết tâm phản bội như vậy, Nghiêm trưởng lão vô cùng tức giận, đem theo kiếm ý chứa đựng sát ý dày đặc, gác thẳng tay nhằm đỉnh đầu Linh Giao mà chém xuống. Đúng lúc này, Linh Giao rốt cuộc cũng có thể cảm nhận được mọi thứ xung quanh, không thể nghi ngờ gì nữa, người vừa đỡ cho nàng một kích kia, đồng thời chặt đứt liên hệ của nàng với Thánh Địa, chính là Từ Dương. Hắn quay qua nàng bình thản nói: "Ngươi không cần suy nghĩ quá nhiều, có một số việc nếu ngươi buộc phải đối mặt, sớm muộn gì cũng phải đối mặt. Về phần Thiên Kiếm Thánh Địa, ta cũng có mục đích của mình, không chỉ là vì chuyện của ngươi không cần phải có gánh nặng tâm lý với chuyện này." Linh Giao phát hiện hiện tại Từ Dương đã coi nàng là người một nhà, loại cảm giác này cũng làm cho nàng cảm nhận được một tia ấm áp. Rất nhanh tiếng vỡ vụn lập tức vang lên, tên trưởng lão kia thất kinh biến sắc, kiếm ý hắn vừa chém xuống nha đầu kia không ngờ bị Từ Dương dùng ý niệm phá tan. Thấy vậy, bên Thiên Kiếm Thánh Địa, 15 vị trưởng lão nguyên thần cảnh mang theo hàng ngàn các đệ tử kiếm tu đồng thời xuất hiện, giằng co ở bình nguyên bên ngoài Thánh Địa ngàn dặm. Chiến trường bên dưới vô biên vô tận, nhân thủ hai bên đấu đá kịch liệt, còn ở trên không trung, trận chiến giữa các cường giả mới chỉ là bắt đầu. Linh Giao ở bên cạnh Từ Dương rất nhanh đã thấy được những gương mặt giả tạo quen thuộc. Tuy nhiên, đi đến một bước này, nàng đã không có gì phải hối tiếc. Lúc này, giọng nói của một tên trưởng lão hồn hậu âm lãng lơ lửng ở phía trên trời cao, truyền vào lỗ tai mỗi người. "Từ Dương của Thiên Lam Tông sao? Một tên nhóc chỉ mới luyện khí kỳ, ta thật muốn bổ thân thể của ngươi ra nhìn một lần, xem bên trong đến tột cùng cất giấu thứ gì. Ngươi khiến đệ tử Linh Giao của chúng ta phản bội, hiện giờ lại có gan đánh đến Thánh Địa môn hộ của ta, việc này không khỏi quá mức tự phụ rồi." Từ Dương cười khẩy đáp: "Tự phụ ư? Cái từ này không phải ngươi có tư cách sử dụng. Ở trước mặt ta, ngươi cũng chỉ là một tiểu oa nhi thôi." Vẫn là cái bộ dạng cao cao tại thượng, Từ Dương cũng tuyệt đối không nói nhiều lời vô nghĩa. Một đạo linh lực từ trên tay hắn phóng thích ra rất nhanh, đã bay đến trước mặt tên giao hỏa kia. Phía đối diện, tên trưởng lão lập tức cảm nhận được một cỗ khí thế kinh khủng trước nay chưa từng có đánh về phía mình. Sóng bom khủng bố này khiến cho tất cả mọi người có mặt ở đây đều kinh hãi không thôi, ngay cả thác nước trăm trượng phía sau cũng theo cỗ sóng bom khổng lồ này rung động. Uy áp cực lớn từ trên đỉnh đầu rót xuống, từ một nơi sâu trong trời cao, một cự trường khổng lồ mang theo hào quang linh lực rực rỡ đủ màu áp sát về phía tên trưởng lão kia. Ở bên cạnh gã, hai lão giao hỏa nguyên thần cảnh hoàn toàn trợn tròn mắt. Sự xuất hiện của cỗ lực lượng này làm cho bọn họ rốt cuộc hiểu được cái gì gọi là múa rìu trước mắt thợ. Không ngờ ngay từ ban đầu, Từ Dương căn bản cũng không nghiêm túc chơi với bọn họ, giống như là một người qua đường nhìn một bầy khỉ đùa giỡn, bầy khỉ càng ầm ĩ càng vui vẻ, người đó cũng tự nhiên là càng cảm thấy thích thú. Ngay cả ý niệm đánh trả cũng không thể bộc phát ra, mấy tên trưởng lão của Thiên Kiếm Thánh Địa lập tức ngã khuỵu xuống đất. Đến nước này thì đại trưởng lão rốt cục cũng ra tay. Ngay khi lão ta xuất hiện, đánh ra một đạo kiếm khí về phía Từ Dương, cũng chính là lúc mở màn trận chiến kinh thiên động địa. Từ Dương hừ một tiếng cũng không khách sáo, giơ tay nhìn đám mây kiếm ý hiển hiện trên cao, kiếm mang vô hình ngưng tụ theo linh khí thiên địa, tạo ra một đạo cự kiếm chống lại kiếm ý của đại trưởng lão. Lúc này, cả phương Thánh Địa hoàn toàn há hốc mồm, dù sao thì cũng đều là người trong nghề, liếc mắt một cái đã nhìn ra tên Từ Dương gọi là người ngoài nghề kiếm đạo này, thủ đoạn đánh ra kiếm lực còn cường đại hơn so với đại trưởng lão. Sau một kích song phương va chạm, đại trưởng lão lớn tiếng nói: "Xem ra trước đó là do ta có chút xem thường ngươi, sao hỏa ngươi thật sự có tài." Sau đó, đại trưởng lão nghiêm túc hẳn lên, gã tiếp tục tăng thêm lực lượng rót vào cự kiếm của mình. Đến đây thì cũng hết tập 47 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.